out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thịnh, bi thứ pháp hội cấp nhật thiết chúng sanh, thịnh chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như á liêu sanh thoát tư đi khổ đắc lạc, tập chư vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sananto Sucheroye Alahudi Samyo Samputosye. Nam mô Tadaktha Toya Daya Alahade Tamyo Tamboda Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million eons is difficult to encounter. Now I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wai jie nan zao yu wo jie jie wen de shou chi yan jie ru lai zhen shi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Left Home people, and all good no advisors, Amito Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Thượng Tương Hóa, quý thầy cô và quý vị tỷ trí thức A Di Đà Phật. 诸佛菩萨是父上人各位出家人各位善知识，阿弥陀佛。Good afternoon, everyone. Today is the 16th of July, 2017. We are in Rosemead to try to finish the Heart Sutra. We are currently on slide 404. 6 more slides to go. 7 more slides to go. We are near the end of this Heart Sutra, tới sắp kết thúc cái tâm kinh rồi. It talks about it is a section where this the Buddha explains about this mantra for the Heart Sutra. Đức Phật đang giảng về cái phần mà cái thần chú của cái kinh cái tâm kinh này. He says it's a supreme Buddha, supreme mantra. Đây là một cái vô thường thần chú. It's unequal mantra. Đây là một cái thần chú vô đẳng đẳng. And so my question is, when I read about this, every time we recite this Heart Sutra, mỗi lần thầy đọc cái tâm kinh này, I hear about how supreme and how unequal, how unparalleled this mantra is. Thấy là cái nói mỗi lần kinh nói là cái thần chú này là vô thường, vô đẳng đẳng. And I can't help but wonder. Mình cứ thắc mắc hoài. Doesn't it bother you? Why do we have so many mantras? Tại sao mình có nhiều cái thần chú như vậy? And yet this mantra here is one-liner is about as unequal mantra, mà cái thần chú nó gắn cùng ngủ mà nó cũng gọi là vô thường, vô đẳng đẳng.
Anyone? No one never question. Không ai ngoài nghĩ cái chuyện này hết hả? Only me? Yes. It's only Vicky and myself. Normal people. Let's see. I go into full screen here. All right. So why is it? Why the Buddha? You know, whatever the Buddha says in the Sutra is the absolute truth. Quý vị biết là mỗi lần Đức Phật mà giảng kinh á, là Ngài nói những cái lời chân thật, Ngài không bao giờ nói dối hết. Okay? And therefore, why is he saying these things? It seems to me contradictory. Thấy nó hơi, nó có vô lý một tí. Yes, sir. The sound of this mantra has fantastic power. What about the sound of the other mantras? Aren't they better? Cái âm thanh này nó vô thượng. Nó như thế nói vậy, âm thanh mấy cái thần chú khác sao? Buddhahood mantra. Okay, anyone else? Nó là cái thần chú của Đức Phật. Thành Phật. Anyone else? You know, when we do a rebirth transference to help people attain rebirth through the Pure Land, khi mà chúng ta làm cái pháp mà hồi hướng vãng sanh, giúp cho chúng sanh đắc và vãng sanh theo phương cực lạc đó, we actually recite this Heart Sutra. Chúng ta thường tụng cái tâm kinh này. Okay. And of all the sutras, why is it we recite this sutra and this mantra instead of anything else? Tại sao trong những biết bao nhiêu kinh, biết bao nhiêu thần chú, mỗi như mình tụng cái tâm kinh với cái thần chú của tâm kinh? So it has some superior uses, yes. Nó có cái dùng, nó rất là có nhiều cái lợi ích bất khả tư nghị, inconceivable benefits. Okay. So why would he go as far as to say it's supreme and unequal? Tại sao Đức Phật nói là vô thượng, vô đẳng đẳng? Anyone? Cô Tâm Quảng Ngân nghĩ sao? Tại sao vô thượng? Yes, sir. Attain Anuttara Dhamma somebody because of this sutra. Yes. Biết bao nhiêu tam thế Đức Phật đều đắc được Anuttara Miệu Tam Bồ Đề nhờ cái kinh này. Okay. Nghe không được hả? She can't hear it. But without the air conditioner, I can't speak Dharma. Cô nói là cái máy nó ồn quá, cô nghe không được. Thật ra mà không có máy lạnh thì nóng quá thì cái bị chạm điện, nói pháp không được. Okay. Let's see. What else? What can we do for her? Cảm ơn con. Why don't we bring some kind of speaker close to her? Lấy mấy cái huh? Can you do that? Master chuyển chế. We try to accommodate her needs because if she goes to the Pure Land, you know, then she owes us. Then we can tell people we know someone in the Pure Land, you know. Mình phải chiều cô thân hương một tí. Bữa nào mà cô qua vãng sanh Tây phương cực lạc, mình có thể nói là mình quen người bên Tây phương cực lạc đấy nha. Yeah. Okay, how is that? Bây giờ nghe được không? Nghe được. Now she can hear it. Okay, fine. Tại sao nó là vô thường, vô đẳng đẳng? Okay. It seems like
the Buddha is discriminating. Nghe nói Đức Phật còn có vẻ tâm phân biệt, vô thường, vô đẳng đẳng. Why did you talk like that? Đức sao nói kỳ cục dữ vậy? It's for people like us who are still have discriminating mind. Tại nói như vậy để những người chúng ta phàm phu đó vẫn còn cái tâm phân biệt. Okay, and he assures us. Tại vì ngài nói rằng, Đức Phật nói rằng cái này là vô thường. Meaning that this is one of the top mantra, nghĩa là đây cái thần chú này là một cái thần chú cao siêu. Okay, it's the same ranks as, let's say, the Shranga mantra, the Great Compassion mantra, có thể ngang hàng với lại về chú lăng nghiêm với lại chú đại bi and the other mantras. Okay, why? Why? Clearly, yes. Các loại chú là để giúp cho cái pháp tướng để hoàn thành cái gì đó. Cái pháp giả này là nói về cái không có cái gì đó. Cái không đó là không. Nhưng điều cái chú lăng nghiêm là nó đánh bạc. Okay. He says it's Dharma marks. I say, but let's talk about Shranga mantra. Yang nói về cái chú lăng nghiêm đi. Cái chú lăng nghiêm là cái dùng chú lăng nghiêm là để mà chế phục ma. The Shranga mantra is designed to subdue the demons. Okay. How can you say this is a supreme? Sao nói cái này nó thần chú này là vô thường được? He says because we are empty and the demons are empty. Maybe so, but I don't know about demons being empty. Most of us are scared of demons. I'm scared of demons. Okay? It's unequal. It is supreme because you look at the use. Khi mà nói về cái vô thường, vô đẳng đẳng, nói về cái dùng của nó. Okay? Each mantra in Buddhism has its own use. Mỗi cái thần chú bên Phật giáo chúng ta có cái dùng của nó. Okay? So in terms of helping people become enlightened and get rid of their attachments, this mantra is supreme and unequal. Okay? Nói về cái dùng cái thần chú này, những cái tâm kinh này để giúp chúng sanh bớt cái chấp trước, để mở cái Phật huệ đó, thì cái này thiệt là vô thường vô đẳng. Is it clear? Okay, so what the Buddha is referring to, he's not lying at all in terms of use. This is supreme, this is unequal. Thì nói về cái dùng của chú này, thì cái chú này thực sự là nó vô thường, vô đẳng. Alright? Another aspect of it, còn một cái khía cạnh khác nữa. Okay? All mantras, you cannot look at mantra as a supreme or unequal over another. Đừng có nói là cái thần chú này nó cao hơn cái thần chú khác. What really matters is the person who recites the mantra. Cái quan trọng là cái người mà đọc thần chú, thưa quý vị. Okay? To give you an analogy, thầy cho quý vị một cái ví dụ. Okay? I'm going to date myself. Anyone knows about có ai biết về cái ỷ thiên kiếm hay là cái đao đồ long không? Okay, it's a Vietnamese thing. Có ai biết cái ỷ thiên kiếm hay là đao đồ long? Raise your hands. Giơ tay để coi. Ỷ thiên kiếm, đao đồ long. Okay. Chẳng hạn như bây giờ quý vị có cái đao đồ long đây nữa, nhưng đều quý vị cầm cái đao đồ long mà quơ nó không được. Thì cái đao đó mặc dù đó là cái là đại bảo đao, nhưng đều mình quơ nó được cũng vậy thôi. I give an example. For example, you have a jewel sword, okay? That is made of vajra, unbreakable, invincible. It weighs like a ton. Okay? Even though it's superior weapon, if you can't wield it, what use is it? You get the drift? Quý vị thấy rõ ràng không? So the mantras may be very powerful. Mặc dù cái thần chú nó rất là
rất là có hiệu nghiệm, rất là hiệu nghiệm với nữa. Nhưng điều nếu cái người mà không biết dùng nó, cái sức người mà không đủ, nó cũng vậy thôi. If you don't have enough power to wield it, it's useless. Okay? So don't be attached to it. Thành quý vị đừng có chấp vào cái chuyện này. Alright? Any question? Ai thắc mắc gì không? Let's move on. We're trying to finish this sutra. 405, tấm 405. It can remove all suffering. Okay. Nẫn trụ ý chia cụ. Năng trừ nhất thiết khổ. All kinds of sufferings. The sufferings can be divided into 3 kinds or 8 kinds. Những cái khổ đại khái có 3 loại khổ hoặc là 8 loại khổ. Okay. Anyone knows what the 3 sufferings are? Có ai biết 3 loại khổ là gì không? Cũ cụ. You're suffering within the suffering, là khổ trong cái khổ, meaning that you're poor and now you become sick and cannot afford to buy medicine or see the doctor. Như cái vị nghèo rồi, đã nghèo mạt rệp rồi, mà bây giờ lâm bệnh nặng nữa mà không có tiền mua thuốc, không có tiền tới mà khám bệnh. Okay, that's khổ trong cái khổ. So cũ khổ, suffering within suffering. Okay, suffering of decay, very good. Hoại khổ, hoại khổ là mình có mình mất. It means that suffering decays, you have something and then you lose it. It decays. That's why you're suffering. Okay? For example, you used to be married and happily married. Now you are no longer married. And because of that, you suffer greatly. Trước thì có gia đình rất là hạnh phúc. Bây giờ bị vợ ly dị. Thành ra khổ sở không thể tưởng được. What? Come in? After that you become a left home person. Okay? Sau đó mình trở thành người xuất gia. Then you find true happiness. Tìm được cái hạnh phúc chân chính forever. Vĩnh cửu. Alright? In my humble opinion. Alright, nên như vậy là cái hạnh phúc này nó chân thật và vĩnh cửu. Alright, something to think about, young man, huh? Yeah, that's right. Alright, so what's the final suffering of the 3 kinds of suffering? The suffering of a life process, gọi là gì ha? What's the Chinese word for that? Anyone knows? Suffering of a life process là cái xính cụ, hành khổ. Có nghĩa là meaning that they mean that your head is full of thoughts and you cannot stop it. Hành khổ có nghĩa là cái tâm quý vị nó đầy tràn những cái óc, những cái tư tưởng trong óc á, mà nó ngừng không được. You have no way of stopping it. And that is a suffering. Cái đó là cái khổ dễ sợ lắm. It is a horrible suffering. And you don't realize how bad it is. Quý vị không biết nó tệ đến chừng nào. It's very, very difficult. Okay, to overcome this kind of suffering. The suffering within suffering, you can make money and you can resolve it. Quý vị biết không? Cái khổ đó là quý vị nghèo, trúng số độc đắc hết nghèo người mất tích. Okay, hoại khổ, the suffering of decay. Okay, then if you lose your money, you go and live the home life, you'll be all set. Okay, quý vị giàu mà bị phá sản thì xuất gia một cái là có đầy đủ hết tất cả. Okay, so you will find. But the suffering of the life process, cái khổ, cái hành khổ này đó,
là quý vị không thể nào giải quyết được. You cannot resolve it. It's so difficult. Nó khó không thể tưởng được. Because your head, the thought, okay, it runs over and continuously, day and night, ngày đêm nó chạy, cái đầu quý vị nó chạy liên tục. And there's nothing you can do about it. Quý vị không làm gì được gì hết. Okay, and just for advertisement, only living a home life will you have a good chance to do something about it. Và có thể xuất gia, có thể có cơ hội làm được. Okay, alright. What about the 8 kinds of suffering? Hoặc là 8 cái loại khổ. Okay, first 4 are? The first 4? You don't know the first 4? Không ai biết cái loại 4 loại khổ đầu tiên. No one knows? Huh? Should be the tip of the tongue. Không ai biết cái 4 loại khổ đầu tiên là gì hết. Sanh lão bệnh tử. Sanh lão bệnh khổ. Sanh lão bệnh tử. 4 cái khổ mà con người ai cũng có. Everyone has it. Everyone has these 4 kinds of suffering. Tất cả mọi người đều có 4 cái loại khổ này. Sanh lão bệnh tử. Birth, aging, illness, and death. That's real suffering right there. Everyone is subject to this kind of suffering. Ai cũng bị cái loại khổ này. Agree, disagree? Yes, right. Birth is a very painful event for both sides. Trạng sinh là khổ dễ sợ. Aging, you don't know about it, you young people. For us, aging, the fingers have arthritis, lớn già rồi, bây giờ cái gì đau bao phong thấp, you can't walk at all, hip problems, L, all right, okay, bệnh, illness. Illness is this body. The Buddha said this body is a body of illness. Đức Phật nói rằng cái thân này, có cái thân này là phải chịu cái bệnh. There's no way, nothing you can do about it. You will be sick because of this body. Cái thân này ai cũng phải bị bệnh hết. Okay, and finally death. Cuối cùng là chết. Death is a final thing that we have no idea what's about. Cái tử là dễ sợ, tại vì cái này đó nó vĩnh cửu mà mình không biết cái chuyện gì sẽ xảy ra. Alright. So those are 4 kinds of suffering. Đó 4 loại khổ như vậy. Birth, aging, illness, and death. We all subject to that. Ai cũng bị kẹp vào cái loại này. What about the other 4? Và 4 cái loại khổ kia là sao? Yes, sir. Suffering or not getting what you want. Okay. What? Cầu bắc chịu ngũ tở sổ. The suffering of not attaining what you want. Cái khổ mình muốn mà mình đạt không được. Okay. All right. That's why I became a monk. All right. Because I couldn't get what I wanted. She's married already. Oh. Yes. Suffering what? Getting what? Getting what you don't want. Okay, no, it's not that. It's to be near someone you hate. Cái này nó cái là khổ khác á, là mình phải gặp mặt cái người mình ghét cay ghét đắng. Okay, that usually describes to the relation to your wife just before the divorce. Gặp cái người ghét cay ghét đắng mà cái người mình ghét cay ghét đắng phải gặp mặt. Okay, yes ma'am. So when your parents
So the parent says, when can you give me my grandchild, right? When you make me a grandchild, okay? What can you say? So it's you tell him. Có người hỏi nếu như mà cha tôi gọi là chừng nào con mới đưa cho cha cái đứa cháu nội này, okay? How do you answer him? Sao trả lời bây giờ? It's called suffering or not getting what you want. Say hello. Say hello to the suffering of not getting what you want. Thì mình trả lời nó là đó là con giới thiệu cho cha biết cái khổ mà mình cầu bất đắc khổ. Okay? They have a grandchild. Yeah. So she says that because the reason he asked for a grandchild is not because of selfish reason, because he wants to know, Shana to know the joys of parenthood, right? Này cô nói là ông cha nói là chừng nào con mới cho cha cháu nội. Ông nói lý do không phải cha đòi cháu nội là tại vì cha ích kỷ, là cha muốn con thấy được hưởng thụ được cái sự sung sướng của làm người bậc cha mẹ. Okay? So how do you answer that? Trả lời sao bây giờ? Cô gọi Ngân. Hả? Cha vô minh. She says your father is stupid. Huh? His father is right. Text feels that her father is right. Ông nghĩ là ông cha này cũng có lý nữa đó. So how do you answer that? Nên là trả lời bây giờ. Hả? Trả lời sao? How do you answer that? Sao trả lời bây giờ? Then you tell him, I don't want to experience the suffering of being with someone I hate. Thì thầy đề nghị với cô là trả lời bằng cách đó, là con không muốn trải qua cái kinh nghiệm là phải thấy cái khổ mà mình ở chung với người mình ghét cay gắt đắng. Because most people don't realize children is a burden. We owe them. Tại vì người ta không hiểu, bậc cha mẹ vẫn thường không hiểu là con cái là chủ nợ. Alright? Does it help? And finally, there's another kind of suffering. Yes, sir? No, it's not true. The children are not your creditors. Why did you have to go to work? Because usually people go to work because they want to bring money back to feed the kids. Right? So that's why you owe the kids. That's why. That's the Buddhist rationale. Ông này người Mỹ, ông hiểu. Ông nói là tại sao mà là con mà chủ nợ được? Nói chủ nợ tại vì mình nó đẻ nó ra, mình phải đi làm việc, làm lụng. Rồi xong rồi mình phải đem về, phải nấu ăn cho nó ăn nữa. Chứ không phải là mình làm tiền không chưa đủ mua gạo, phải nấu cho nó ăn, nó mới chịu ăn. And if you're not a good cook, then they want McDonald's. So what? Well, the Buddhist looks at it as the creditors. You owe them. Well, then looking at it as not wanting to pay your debts, you say you shouldn't have children. Yeah, I guess. Yeah, you're right. Okay. Dạ, lẩm cẩm kèn cho đúng là. Okay, what about another kind of suffering? Có một cái loại khổ khác nữa. Yes, sir. Being away from the one you love. Có loại khổ khác là mình ái biệt ly khổ. Okay. Ái biệt lý khổ. Okay. You love someone and yet you apart from that person.
mình thương người ta, mình ở gần người ta không được. Okay, that's it tears your heart out. Nó đau đớn dễ sợ. Okay, you can't stand to be apart with someone mình love, someone you love. Mình không thể nào mà biệt ly xa cái người mình thương yêu được. Alright, and that really is a lot of suffering. That's why when your kids, you divorce, your kids go to live with your wife, man, that kills you. Cái lúc mình ly dị xong con mình nó tới nó ở với mẹ nó ở với cha ghẻ nó, mình đau đớn dễ sợ. Alright, and finally, what is the eighth kind of suffering? Cái khổ cuối cùng là gì? Cô Cảnh. Okay, she says, yes. What the final kind of suffering? Khổ cuối cùng là gì? Ai biết không? No, not about death. Yes, sir. Your loved one passed away? No, it isn't. Người mình thương yêu mà chết. Cái khổ cuối cùng là gì? Cái sư cô có biết không? It is a horrible kind of suffering. Có là khổ dễ sợ lắm. Yes. You don't know, không ai biết gì hết đó. Oh my God. From now on, we start lecturing on Buddhism 101. Từ nay về sau, thầy bắt đầu giảng lại cái Phật học, triết lý nhà Phật. Từ bắt đầu nghe chưa? Tại cái việc không biết gì hết đó. You have no basic knowledge of Buddhism at all. Cái việc không biết gì giáo lý Phật giáo hết đó. Yes, ma'am. She looked it up in Vietnamese somewhere. When I go to An Giang, she just she has this iPhone thing here, and nhỏ nó Giang dễ sợ. These are cheaters. Ngũ âm xí thành khổ. Ngũ yên xí sân khổ. Okay, là cái ngũ ấm xí thành khổ, meaning the suffering of the raging five skandhas. Okay, meaning that your five skandhas are torturing you day and night. Cái ngũ ấm là cái thân của cái vị bản ngã, cái vị đó, nó hành cái vị ngày đêm. It's your ego we're talking about that's tormenting you day and night. Cái bản ngã cái vị đó nó dày vò cái vị ngày đêm. Do you realize that? Các biết không? Cái bản ngã đó nó dày vò cái vị ngày đêm. Okay? That's what the Buddha perspective. Đức Phật nhìn cái trí huệ, Đức Phật thấy như vậy đó. Cái vị nghĩ là quý trọng cái bản ngã cái vị. You think that your ego is something wonderful that you put your, you go see a hairdresser, tới thợ hớt tóc, you do your nails, làm tay đào, fingernails, toenails. I noticed some of the ladies have very nice toenail, painted toenail. Thế có nhiều người chân tô ngón chân đẹp dễ sợ. You think I don't notice those things? Mấy cái đó là cái vị cũng biết là cái đó là nó cái bản ngã mình, nó hành cái thân mình, nó hành mình ngày đêm. The ego is tormenting you day and night. Okay? What you think is you, you treasure so much, your ego, actually is your source of all your suffering. Quý vị biết không? Cái vị quan trọng đó là cái bản ngã, cái vị đó thiệt sự là cái nguồn gốc chính của tất cả khổ sở của cuộc đời chúng ta. Let me repeat for your sake. Your ego is the source, okay, the root source of all your suffering. Okay, we're moving on to something lighter for you. Okay, so those are the reciting the mantra can remove all the suffering.
Thành ra khi mà quý vị đọc cái tâm kính cái thần chú này, ok, cái kinh này, quý vị có thể diệt trừ tất cả cái khổ. When you recite this, you will be able to remove all suffering. Alright? Is it possible? Được không? You will have no longer suffer from illness. Quý vị không còn khổ vì cái bệnh. You no longer suffer from being apart from the one you love. Mình không còn khổ khi mà xa những cái người mình thương yêu. You no longer suffer when you need to meet someone who hate every day. Mình không còn khổ khi gặp những người mình ghét cay, ghét đắng mỗi ngày. Is it possible? Được không? How is it possible? Through what power? How is it possible? Cô quý vị nói gì cái tin ấy hả? I mean, you believe everything that you hear? Can I invest? Help? Would you like to invest in some real estate with me? Hả? Nghe gì tin ấy hả? How can you believe it? Sao quý vị tin được? How is it possible? Làm sao có thể có được? For example, ví dụ, you want to go to the Pure Land, quý vị muốn đi Tây Phương Cực Lạc. Anyone? A few of us want to go to the Pure Land. Ai muốn? Một số người muốn đi Tây Phương Cực Lạc. Yeah. Okay, me too. Okay. Absolutely. Most of us want to go to the Pure Land, với Tây Phương Cực Lạc. And that's why after you die, sau khi quý vị chết, okay, we go to do the rebirth. We help you accrue rebirth blessings. Chúng tôi tụng kinh niệm Phật để mà giúp quý vị tạo phước đức để quý vị đi Tây Phương Cực Lạc. Right? And recite this Heart Sutra, tụng cái tâm kinh này. And get to the point, it can remove all suffering, and it's genuine, it's not false. So cái kinh nói là cái này có thể năng trừ nhất thiết khổ, chân thật bất hư. Okay, you know what happens? This we do that. Okay, somehow you're able to go. A lot of people are able to go to the Pure Land. Quý vị biết không, kinh nghiệm mình ở trước đó là có biết bao nhiêu người đã lúc mà sau qua đời người ta đáng lý phải đọa, mình làm cái bản sách mà làm cái bản sách hướng người ta đi được. See, we have so many experiences the last 9 years here, 10 years ago before that people are supposed to fall, and yet when we recite this sutra here, they get to go to the Pure Land. Now giờ tụng cái thần chú này, người ta đi được Tây Phương Cực Lạc. Why is that? Tại sao như vậy? Here's what happens. Sometimes what happens. Sometimes. Nhiều khi nó xảy ra như vậy. The reason that you cannot go to the Pure Land is because, let's say, you owe the ghost, and the ghost is not willing to let go. Chẳng hạn như quý vị nợ cái con ma đó, con quỷ đó, thằng con quỷ nó bây giờ phải trả nợ mới cho đi. Okay, you have to pay me before you can go, he says. Okay, and I say, okay, how much do you want? He says, I don't want money. I want to make you suffer. Con quỷ nó hỏi bây giờ con quỷ nó bị muốn đòi cái gì? Muốn xe hay là muốn nhà? Tôi có cái nhà lầu, lấy không? Nó không. Xe hơi đỏ lấy được không? Không. Sao muốn gì bây giờ? Nói bây giờ tôi muốn đầy đỏ không thôi. Okay, so what are you going to do? He's bent upon revenge. Muốn trả thù. Because in the past, you tortured me. You chained me to the wall. And you starved me to death. You make me thirsty. Okay? Okay, and now I want you to suffer. Okay? I don't want anything more. I just want to make you suffer. So what do? You recite this sutra, and all of a sudden, the demon ghost, this part says, you can remove all suffering, and it's true.
genuine or false. Okay? What happened is that the ghost, when he hears this, okay, he hears this, the sutra has this power of abolishing his hatred. Thì mỗi nhiên quý vị có nhiều trường hợp á, là con đọc tới cái phần kinh này, con quỷ nó đứng đó, nó nghe đó, nó nói bỗng nhiên nó có cái sự giác ngộ, nó nói nó hết cái hận thù. And I say, okay, I let you go. I let you go. Just like that. Okay. That's the power of the sutra. Đây là cái năng lực của cái kinh thưa quý vị. It can remove the suffering in the ghost's heart. Okay. Thì nó cái kinh đó, công dụng của kinh này, nếu quý vị không tin là nó trừ cái khổ quý vị, nó có thể trừ cái khổ của mấy con quỷ, nó tha quý vị, thì quý vị mới đi được. They have to let go of you before you can go. That's what happens. Okay? Any questions about that? Ai thắc mắc về chuyện này không? Okay. So what happened is that the suffering you experience, okay, can be removed, thành cái khổ quý vị mà nó có thể diệt trừ được. It's because suffering has two parts. Cái khổ nó có hai phần, physical and mental. Cái thân khổ và tâm khổ. What this sutra is referring to is definitely the mental part. Okay. Chắc chắn cái phần này khổ này với kinh nói là diệt trừ được là cái tâm khổ của quý vị. Okay. Meaning that your mind is no longer bothered by the suffering. Cái tâm khổ quý vị diệt trừ nó rất giản dị, là cái tâm quý vị nó không còn bị phiền não. You remove the affliction from your mind. That's it. All right? And at times, it may be physical removal, physical suffering and removal as well. For example, the ghost says, okay, I see through it now. I'm no longer upset at you. I let you go. And you recover. And you become well again. It happens. Okay? Nhiều khi không phải riêng cái tâm khổ không, mà cái thân khổ cũng được. Tại vì nhiều khi con quỷ nó nói là tôi hiểu rồi, tôi mở trí huệ rồi. Bây giờ nghe đạo Phật nó có lý lắm, mình không cần tạo thêm nghiệp nữa. Okay? Rồi thôi mình tha bộc nó đi. Mình tạo thêm phước của mình nữa. Thành nó tha như vậy thì mình hết bệnh. Okay? So it can really remove all suffering. Questions? Ai thắc mắc gì không? This is the magic of the power of the sutras. Đây là cái dùng của cái kinh, cái năng lực nó rất là bất khả tư nghị. Alright? And it's genuine or not false. Cái này là chân thật. The Buddha says, you have to believe me. Cái này nó bất khả tư nghị. Quý vị không thể nào mà hiểu được. This is not possible for you to comprehend. I cannot possibly explain it to you. Đức Phật không thể nào giảng cho quý vị hiểu nổi. And therefore the Buddha says, trust my words. Okay? My words are true. Thành Đức Phật mới nói, cái lời tôi mới nói đây, Như Lai mới nói đây là cái lời chân thật. Because it's too good to be true. Sự thật nó quá tuyệt vời, quý vị không thể nào tưởng tượng được. Questions? Ai có thắc mắc về cái chuyện này không? All right. Next. That is why the mantra Prasyaparamita was spoken. Cố thiết Bát Nhã Ba La Mật Đa Chú. Wu Shuo Boro Boro Mi Duo Zhou. That's why this mantra is spoken. Bởi vậy mới nói cái thần chú này. Okay. In order to help all living beings, nói cái thần chú này để giúp đỡ tất cả những cái chúng sanh.
All right? This is the spirit of Mahayana. It's the spirit cultivation in Mahayana. Đây là cái tinh thần tu hành trong cái đại thừa chúng ta. Okay? We do things, part of our cultivation, part of our life style is to do things to benefit others. Cái cuộc sống chúng ta, tu hành chúng ta, cuộc sống chúng ta là cố ý giúp đỡ người khác. When it's beneficial for others, we'd like to do it. Nếu có lợi cho người khác, mình nên làm. Okay, I once I noticed that I met quite a few people out there. Thì gặp nhiều người ngoài kia lắm. This is part of my fascination, my fun of having a temple in the cities. Tại vì đó là một cái ưu điểm mà thầy có khi mà cái chùa mình trong thành thị đó. I get to see different kinds of people. Thầy gặp đủ loại người hết. And I noticed that a lot of what I like about people in this country, thầy để ý có những người xứ Mỹ thấy rất là đặc biệt. I find them very, very special. In what way? Đặc biệt cái chỗ này. They're very fair and very decent. Người Mỹ đây, quý vị biết không? Họ rất là công bằng và họ rất là đàng hoàng. That's what really impresses me about people in this country. Whether it's a cop, whether it's a blue collar worker, I found so many of them. They're so decent and they're so how do you say that? Good-hearted. No, fair. Never mind about good-hearted. They're very fair. Okay? Họ rất là công bằng. Of course, there are also quite a few who are very selfish and bitter and acrimonious and so forth, angry, greedy, and bao nhiêu đại đa số là tham lam, sân si, ganh tị, bỏng sẻn này nọ. Okay, there's so many of them, but there are a good number I found to be very, very, very impressive. Very impressive. Thầy gặp những người như vậy đó. Yes. Ordinary people. I'm not talking about politicians. There's some like that in politicians as well. There's some, okay? But I'm talking about the regular kinds of people that you see every day. Could be a cop, could be a plumber, could be an electrician, could be a secretary, could be a sales clerk. I find them to be fascinating because they are decent people. Thầy thấy không phải những người là người rất là bình thường, người chẳng hạn như làm cảnh sát, người làm lao công, người làm thư ký, những người làm này nọ, mà họ rất là công bằng, họ rất là đàng hoàng. And that's what to me makes this country great. It's not the money. Đối với thầy cái đó là khiến cái xã hội nó đặc biệt ở chỗ đó. Không phải tại mình giàu. Okay? If you're fair, you are a decent person, good things happen to you. Tại nếu mà quý vị sống cuộc đời rất công bằng, quý vị sống cuộc đời trong cái đạo đức á, thì chuyện tốt nó xảy ra quý vị. You don't have to worry about it. So if the politician says, "Oh, I need to create more jobs. I need to cut off the Chinese, cut off the Japanese, cut off the Koreans and so on. Okay, restore the fairness and so on." It's not necessary, not at all. Đối với thầy, những người chính trị gia mà nói là tôi phải cần tạo ra nhiều công việc làm bằng cách là tôi phải khiến cái tuổi người Tàu, người Việt Nam này nó không thể lợi dụng mình được đó. Cái đó là không cần thiết. Seriously, okay. All you have to be is the reason why we're doing so well in this country is because there's so many fair and decent people out there. That's my belief. Đối với thầy đó, cái lý do mà cái xứ Mỹ này sống rất là đặc biệt, rất là sung túc, rất là thoải mái là tại vì rất nhiều người xứ Mỹ này họ rất là công bằng, họ rất là đàng hoàng. I really believe that. I saw too many of them.
And they're very low key. Họ rất là không có đi ra một khoe khoang khoác lác đâu. They don't brag about themselves. They quietly go about their lives. Họ sống một cách rất là bình thường. Okay? I met too many. All walks of life. Thì gặp rất là nhiều người. That's why I love to go on Craigslist. Thầy đi lùng mấy cái đồ rẻ đó. Gặp nhiều người. I found so many of such people. It's interesting. Okay? All right? And save myself a few bucks. All right? Any questions? Ai thắc mắc gì không? And so, if you talk about a country where we are so blessed because people are basically decent and fair, quý vị biết cái xứ này á, mà xứ này mình đầy đủ sung túc, tại vì đại đa số người dân đây á, họ rất là công bằng, họ rất là đàng hoàng. And if you were to teach them to help others, okay, then the blessings will be so much more than that. Ngược lại hơn nữa, nếu quý vị mà dạy con cháu quý vị, if you teach your children, quý vị dạy con cháu quý vị mà sống vì với cái tâm vị tha đó, thì tụi nó sẽ rất là sung túc, thì nó sẽ đầy đủ hơn mình nữa. They're so much better off than we are. Okay? Questions? Ai thắc mắc về chuyện này không? That's why I encourage you to teach your children. Cái này thầy dạy quý vị, khuyên quý vị dạy con cái mình như vậy. Teach your children. Okay? To be more civic-minded, to be more helpful to others. Okay? Thành mình muốn dạy quý vị, thầy khuyên quý vị dạy con cháu mình đó, là mình biết có cái tinh thần cộng đồng, tinh thần vị tha, giúp người khác. Then they'll be fine. Như vậy tụi nó sẽ sống cuộc đời nó rất thoải mái. Okay? The Western education is based on self-help and self-interest. To me, it's wrong. Cái nền giáo dục của xứ Mỹ này, cái người Tây phương nói là mình phải từ phải khuyến khích cái sự ích kỷ của mình đó. Cái đó là cái sai lầm. This is very, very wrong. To me, it's a wrong premise of life. That's why people are so unhappy. Tại cái vị sống như vậy, cuộc sống cái vị nó rất là bất hạnh. You only know yourself. It's very, very poor. Sống nghèo nàn vậy sao? Yes, sir. Christian church is teaching to help others, and they do help others a lot. But they help others, yes, but they help themselves first. Yeah, that is true. And that's what's missing. In Buddhism, we help others first, we help ourselves later. Rồi ông này cũng nói là bên cái nhà thờ đó, người ta cũng dạy là giúp người khác. Thầy nói giúp người khác để họ giúp người khác, nhưng để họ giúp họ trước cái đã mới giúp người khác sau. Còn Phật giáo mình giúp người khác trước, giúp mình sau. That's the spirit of Mahayana, spirit of Buddhism. We help others first, we help ourselves later. Mình giúp người khác trước, mình giúp mình sau. Đó là tinh thần Phật giáo của chúng ta. Okay? Yes. So, for example, when I talk about the special people I met out there, the decent, the fair, thầy nói quý vị nghe, những người thầy gặp ngoài kia mà người bình thường, thường dân, người ta rất là công bằng, người ta rất là đàng hoàng đó. They said, I'm fair to you, but you have to be fair to me. And yet, we are so blessed already. Quý vị thấy họ nói là tôi công bằng với ông phải công bằng với tôi. Đằng này Phật giáo mình tinh thần là tôi giúp ông, tôi cũng cần biết. Whereas in Buddhism, we help you. You don't have to be fair to me. You don't have to help me. Nghe không Linh? Mình giúp người ta thôi. Mình không cần biết người ta giúp mình là không. Okay? Don't help others with the hope that you get something back. Đừng giúp người khác. Phật giáo mình giúp người khác thì giúp thôi, không cần biết mình lời hay không lời. We help others with no expectation of anything in return. Để giúp người khác mà không cần biết người ta trả ơn mình là không cần biết luôn nữa. Okay? Cái đó mới thiệt sự là tinh thần Phật giáo.
Questions? Okay. Yes, ma'am. So when you help others, you help them cultivate, you help them with material lives. Mình giúp người khác với cái tu hành, hay giúp người khác với cái tinh thần hay là vật chất. What do you think? Quý vị nghĩ sao? I prefer material things. Đối với thầy, quý vị giúp thầy thì giúp vật chất nó tốt hơn là tinh thần. Let's make it clear. Okay? Got so funny about it. Yeah? What do you think? Do you help with material things or spiritual things? Giúp cái chuyện tinh thần hay là vật chất? Yes, ma'am. Both? You don't have enough money to buy your children new shoes every year, and you have to help others. Không đủ tiền sao giúp người ta được? Yes, ma'am. What? Cô này cô nói, she says that the lady here says that we should give them material things first as a hook them in, and then help them with other things. Nói là cô này dụ người ta bằng cách là cho cái đồ vật chất trước, xong rồi mới dạy người ta tu sau. That she says. I give them freebies, free caps, free t-shirt, and then I make them cross the legs. Cô này cô nói là trước hết tôi cho mấy cái mũ mà miễn phí, mấy cái áo miễn phí, xong tôi bắt họ xếp bằng. Alright? Really? Cô còn cần nghĩ sao? Anyone else? Yes, Tony. What's the question again? I forgot too myself. The question is, do you help them with material things, or you help them with spiritual things, or cultivation? Câu hỏi là mình giúp ta những đồ vật chất hay là giúp về tinh thần? Anyone? You said it already. Sorry, you have to stick to your answer. Yes, ma'am. Huh? You help them with blessings. Cô này là cô để đòi phước thôi. She says, don't help me with material things or spiritual things. Just give me blessings. Cô nói chị đừng có giúp tôi vật chất, đừng giúp tôi tinh thần, chỉ cho tôi phước là được rồi. Okay, this woman is too sharp. Yes, sir. He says, muốn cân chi thì tôi giúp nó. He says, whatever you need, I will help you. Muốn chi thì giúp đó. Okay? In Vietnamese, muốn chi thì giúp đỏ. Cười khúc khích. Bây giờ nghe tiếng Huế hiểu ra hả? He said, I asked in Vietnamese, can you understand my Central Vietnamese accent? Everyone's nodding now. What a beautiful accent. He's saying that whatever he needs, you help. That is right. Stop discriminating. Bớt cái tâm phân biệt đây. Don't discriminate between spiritual or material. Đừng có phân biệt là đồ vật chất, đồ tinh thần. Okay? Help them get what they want. Giúp có nghĩa là giúp người ta đạt cái mà người ta muốn. To help others means to help them get what they want. Giúp người khác là giúp người ta đạt như ý. Nó dạng gì như vậy đó. It's that simple. That's why I told someone last Sunday, bởi cái Chủ nhật vừa qua thầy nói chuyện. I asked her. I said, why do families stay together? Hỏi là tại sao gia đình ở chung lại với nhau? She says,
Because they're in love. Cô đã trả lời với thầy, cô nói là tại người ta yêu thương nhau. I said, that's correct. Nói đúng. Yes, they love. They love each other, thương yêu nhau. And I asked her next, how do you love each other? Nó yêu thương nhau bằng cách nào? He says, see, I told her, I knew you wouldn't be able to answer. Thầy nói rõ ràng, cô lắp bắp, thầy nói, tôi biết là cô trả lời không được rồi, tôi mới hỏi. Okay. Why? She said, how do you know I don't know the answer? You haven't heard my answer yet. Cô nói, sao thầy biết là con trả lời không được? Con chưa trả lời, sao thầy nói, thầy cắt họng con? Because I know that you're incapable of loving. Tại thầy nói con không thể nào yêu được. He said, what? I love my mom. I love my dad. Con yêu cha, con yêu mẹ. Sao thầy nói con yêu cha chứ mẹ được, thương cha thương mẹ được? How can you tell me that I don't love my parents? Hi Kim, how do you answer that? Sao trả lời bây giờ? Xiao Jing, 怎么说？ How dare you tell me that I don't love my mother, I don't love my father? How dare you? Sao thầy dám nói như vậy? And that's the first time I sat down and talked to her, by the way. Lần đầu tiên thầy ngồi nói chuyện với cô. Every time, last time I saw her, I said, hello. How did I know? That she doesn't love her mom, doesn't love her dad. Tại sao nói là không yêu, không thiệt sự nó không thương mẹ, không thương cha đâu. Yeah. I told her, the reason that I know you don't love your mom, your dad, is because you only love yourself. Thầy nói lý do mà thầy biết là con không thương cha thương mẹ đâu, thiệt sự thương cha thương mẹ đâu, tại vì thầy biết con chỉ thương mình con thôi. How do you know? How do you say that? Nó nói là kỳ đó. I said, it's because from what you told me so far, your relationship to your mom, your dad. Tại vì thầy nói chuyện với con, thầy ấy coi kỹ con kể chuyện đó. Okay. Thầy thấy rồi. You say you love your mom, your dad, but actually, if they don't give you what you want, you throw tantrums and they give you what you want. That's what you call love. Nói là tại vì con á, mỗi lần mà muốn gì á, thì phải la mắng khét lầm lẫy đó, hét lầm lẫy đó. Cho khi mà cha mẹ mà chịu thua rồi, để theo ý mình rồi thì mới gọi mới được. Thành cái thiệt sự con thương cha mẹ con đó. Okay? And she says, I'm not sure I want to listen to it. Cô nghĩ cái này ông thầy nói kỳ cục quá. So, but she asked a question. She says, how should I live? Should I love my parents? Sao con thương cha mẹ con bây giờ? You're right. She said, you're right. I do throw tantrums to get what I want. Cô nói, thôi nói đúng. Thực sự con là lẫy mà không đúng ý con là con lẫy cho tới khi mà họ chịu thua thôi. Okay? So you're right. But so she's very, very, very smart girl. She says, how should I love my parents? Vì con thương cha mẹ con cách nào đây? And I said,
I don't know. I'm not you. Thầy nói sao thầy trả lời được? Thầy đâu phải là con đâu. Jin Xiang has an idea. Cô Thân Hương có ý kiến. Yes. Huh? She said, this girl here takes advantage of her parents. She doesn't really love her parents. Cái gọi là lợi dụng cha mẹ mà không có thương, đúng không? Horrible girl. Con gái tệ thiệt. And guess how she became that? Tại sao nó trở thành như vậy thưa quý vị? Tại cha mẹ nó dạy như vậy đó. Because her parents taught her so. Train her to be like that. Hư từ cha mẹ dạy đó. Yeah. And it's not her. Oh, I said, all you children are like that. Con cái vị ai cũng như vậy hết đó. You are horrible parent. Cái vị là cha mẹ, cái vị là bậc cha mẹ, cái vị là tệ không thể tưởng đấy. Yeah, you all horrible parents. It's not her fault. I didn't tell her that. I just wanted to make her feel bad. Dày vò cho nó khổ. Thầy cũng nói đó. Không phải lỗi nó, lỗi cha mẹ của nó. Yes, sir. Go ahead. I would not accept her to be a love home person. Forget it. Đội xuất gia thầy cũng cho, đừng có tưởng bở. Yes. What did you say again? I can't hear you. I can't hear him. Can someone help him, please? Huh? This girl very sharp. I really let her have it. And then she came, he asked me a question. Con nhỏ nó thông minh dễ sợ lắm. Vậy bây giờ con phải thương cha mẹ con sao? He says, you have to teach me how should I love my parents? I said, I don't know. Sao thầy biết được? I'm not as bad as you are. Ai mà con cái mà nó tệ như em, sao thầy dạy được? Yes. I can't hear him. That's what she asked. I don't know. That's the answer. Sao mình biết được? Huh? Yeah. Okay, next time. Yes? Làm sao bây giờ? Cái hoàn toàn it's not possible to prepare for this kind of. Làm sao mà chuẩn bị những cái câu chuyện này như vậy? Sao trả lời? Cô nhập lạc. Hả? Cái núp ở sau nhỏ kia gọi. Hả? Trả lời sao bây giờ? Hả? Con cô nó hư đó. Bây giờ dạy nó sao? Nó nói bây giờ sao mà con yêu mẹ bằng cách nào? Everyone's so worried about themselves. That's what I said. Thầy nói chóc vậy đó. Con là đồ ích kỷ. I told you are selfish little brat. Thầy nói thẳng luôn. I was very, very brutal with her. I said, you are a spoiled little brat. Okay, don't tell me you love your parents. Thầy nói thẳng luôn. Con là cái đồ con hư. Đừng có nói với thầy là con thương cha mẹ con. I don't believe you. You're just a spoiled brat. And she said, you're right. Nói đúng, con hư thiệt. Cười không? Yeah. But then she asked, how do I love my parents? Mà nhất định nó dí thầy, nó nói bây giờ con thương cha mẹ con cách nào bây giờ? Thẳng. Bây giờ it's no longer theory, bây giờ không phải là lý thuyết nữa. Người ta thương cha mẹ bây giờ con. They say make them happy. Làm sao vui? Nhảy múa. He says make them happy. I said, do I sing to them? Do I dance? What do you do? What? Give them rebirth block. So German. Yes. Help her understand the meaning of love. Help the parent understand the meaning of love.
But what do I know about the meaning of love? Hi Kim, don't speak nonsense. Would you trust me? I say, Huh? Would you? Hell no. Don't be. So what do you do? No answer? Yes. Well, you do nice things for them. Do nice things for them. Like, I cook for you. Huh? Visit them, listen to them, Listen to them, nghe lời họ, làm cho họ vui lòng. Hả? take them out to dinner, Take them out to dinner, dẫn đi ăn ngoài tiệm. visit them, lots of Đi viếng thăm, visit them when they're old. Hey, who are you? Huh? take them places. Take them places, dẫn đi chơi. Take them to Vegas. Đi Las Vegas. All those things. Rắc rối. There's a long list of things you're supposed to do. Hey, young man, you pay attention. You know you love your dad or not? Huh? Do you? Yeah? So what do you say? And she was about to throw a tantrum. Nó sắp lẫy tới rồi. So I had to give an answer. Nó sắp lẫy tới nơi thầy phải trả lời vậy đó. Cái nhỏ này khổ lắm, đùng nó lẫy à. So I told her. Cô Quảng Ngân. She interrupted me. It's not mine. Ngày nay cha mẹ gì con? Đúng rồi. He says in her era, the parents, the children have to be filial to the parents. Now it's just the opposite. The parents have to be filial to the children. Nó rất là đúng. Bởi vậy nó mới hư hết. That's why they're all spoiled. Okay? So I told her. Để trả lời cô. He said, you help your parents get what they want. Help them do what they like. If you say help them get what they want, she doesn't understand. You say help them do what they like. Để trả lời nó giản dị hơn nữa. Tại nói con về cũng giúp cha mẹ con được cái ý họ muốn, họ nó không hiểu đâu. Con nhỏ nó thông minh để chưa thông minh đến độ như vậy đâu. Thầy nói đó, con giúp cha mẹ con làm cái mà họ thích. Help them do what they like. That is love. Đó là yêu thương cha mẹ mình. You disagree? Text? Okay? So you don't discriminate. Đừng có tâm phân biệt. So I taught her about non-discriminating right there. Dạy cái đừng có tâm phân biệt. Just help them. Giúp người khác. Alright? Is it clear? Think a little bit less of yourself. Suy nghĩ. Đừng có mưu toan cho cái bản thân mình. Bớt mưu toan một tí đi. Okay? Reach out and help others. Giúp người khác. Especially help your parents. Help your family. Vì cái việc phải tập là mình tập sống gia đình với nhau, mình giúp đỡ người khác, mình như vậy thì cái mới thực sự gọi là thương. Okay. Yes.
Mhm. It's like so you follow those things. Mhm. And it's, I think it's against, you know, it causes more suffering, right? So, I don't think you require to follow what they want and then do what they want. Mhm. It depends on the person. The advice is meant for her. She's smart enough. She'll figure it out. Okay? Another person might be, the words might be different. But this girl here, she's very smart. She just hasn't been challenged yet, that's all. She's surrounded by people who are mediocre, and that's why she's been challenged. So I challenge her. Okay? Cái mộ duyên mọi người nó khác. Cái cô này thông minh lắm, mà gặp khoảng mấy người bình thường, là cô có vẻ không có thiếu cái sự thử thách. Anh này thử thách cổ. Okay? All right. Next one. 407, recite it like this. Gate, parasem gate, bodhisvaha. Tức thiết chú viết yết đế, ba la tăng yết đế, bồ đề tá bà ha. Chỉ số trâu yue, chê đi, bô lô, sân chê đi, bú tí, sa bố hở. Okay? So that's the sutra. Gate, go. Đi. Paragate, go to the other shore. Tới cái yết đế là đi. Ba la yết đế là tới cái bờ kia, tới biển Ả. Parasamgate, the great assembly reaches the other shore. Tất cả mọi người yết đế, ba la tăng yết đế. Là cái đại chúng tới biển Ả. Bodhisvaha, quickly accomplish the body, và đắc cái niết bàn, chứng niết bàn lệ đi. Okay, so that's the mantra. Gate, parasem gate, bodhisvaha. Thành là cái thần chú như vậy đó. Đế ba la tăng yết đế, bồ đề ta ba ha. All right? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. The function of mantra is that you should go to the other shore. You should cross the sea of suffering. Cái này cái thần chú này nó nhắc cái vị biết á, là cái vị nên liễu khổ đi, qua cái đảo biển Ả. Okay? Và chứng đắc cái Phật quả, and certify to Bodhi, become enlightened. Okay, that's the most worthwhile thing for you to do. Đây là cái chuyện quan trọng nhất mà quý vị có thể làm trong cuộc đời của mình. You don't get it yet. Kiếp này quý vị chưa hiểu đâu. But we keep on reciting you. Gate, parasem gate, bodhisvaha. Chứ cứ tụng như vậy. Eventually sinks in. Kiếp sau nó bắt đầu nó thấm từ quý vị. Then you realize one day you wake up and say, my gosh, I want to go to the other shore. Đời kiếp nghe cái này từ nó thấm vào, ngày đó quý vị thức dậy cái nó tôi muốn đảo biển Ả, tôi muốn qua cái bờ kia, tôi muốn đi theo phương ngược lại. I want to go to Pure Land. Yes, sir. You want to recite the whole thing, or you want to recite just the mantra? It depends. Okay. I like to recite the whole sutra. Thầy thích đọc cái tâm kinh. I find that focusing on one word after another. Thầy đọc cái tâm kinh, nó đọc từng chữ Tàu như vậy. I like to recite in Chinese and follow one word after another. Từng chữ như vậy. It helps my concentration, giúp chú tâm được.
Okay? And that's a form right there to me personally. When my legs hurts and I recited, my pain stops. Chẳng hạn như lúc như khi ngồi thiền, chân nó đau. Cái xong thầy tụng cái tâm kinh này, chú tâm theo từng chữ, bỗng nhiên cái chân nó không đau nữa. All of a sudden there's no more pain. And to be right there is really end suffering. Thực sự nó diệt trừ cái khổ như vậy, năng diệt trừ nhất thiết khổ. Okay? Questions? Anh thắc mắc gì không? So that's the end of the sutra. Đây là cái phần cuối cùng của cái tâm kinh, kết thúc tâm kinh. Does anyone have any questions? Ai có thắc mắc gì không? About this sutra, about anything else? Có thắc mắc gì không? Hoặc bất cứ cái gì thắc mắc gì có thể nêu ra mà hỏi. Okay. Cô Con Ngân. Huh? He says she wants to cross over the other shore. How do you get to over the other shore? Là mình muốn qua cái bờ bên kia, đảo Bị Ngạn. Thì làm sao mà qua đảo Bị Ngạn bây giờ? How do you get to the other shore suffering? Huh? What? Can't hear you. Huh? Cần cái thuyền. You need a raft. Cần cái thuyền. All right, that's correct. Cần cái thuyền. Okay, what else? That's it? Paddle. Và cần cái mái chèo. Okay. Meaning what? Nghĩa là sao? Someone to show the way. Cần người chỉ đường. Sư cô sao? Can't hear her. Chịu đựng. Chịu đựng gì? Hả? Chịu đựng khó khăn. Khó khăn thử thách. You have to endure the difficulties and the challenges. Okay? Cô Thân Hương. Cố gắng overcome all obstructions. Yes, sir. Cái câu đầu nó nói rõ là chiếu kiến cũng chạy câu đầu. See through the five skandhas. Đó là nhìn cái ngũ uẩn là đều là không hết. Meaning there's no self, nghĩa là không có cái bản ngã. Nhất thiết nhìn cái ngũ uẩn giai không có nghĩa là không còn bản ngã nữa. Meaning that you have no more ego. There is no one. Okay, who's selfish? Không ai ích kỷ hết. Okay? So how do you get to the other shore? Cô Cả Ngân á, muốn biết á, làm sao tới cái đảo Bị Ngạn bây giờ? Very simple, giản dị dễ sợ lắm. It's very, very simple. Chuyện rất là giản dị. Okay? Một câu thôi. One phrase. Amitabha, he says, niệm Phật. Okay? Amitabha. Okay, two phrases, hai câu. Yes. Sao đảo Bị Ngạn, sao mà đảo Bị Ngạn qua cái bờ sông kia, bờ bên kia được? How? Cross your legs, xếp bằng. Yes, sir. Follow a good no advisor's instruction. Theo lời chỉ dẫn cái thiện tri thức. Yes. Get a 49, pre-arranged 49 days. Nói là xin thỉnh cái bài vị 49 ngày trước. This woman has no self-confidence. Cái bà này hoàn toàn thiếu tự tin. Yes, anyone else? Stop thinking, bớt suy nghĩ. Yes, that helps. Anyone else? Yes. What? Recite this mantra. That's correct. Tụng cái thần chú này. Also correct. You all correct. You all know the way. Ai cũng biết đường hết rồi. But we want something that's more appropriate for her. Để cái khổ là cái cô Quảng Ngân này muốn biết cái mà nó áp dụng cho cổ thôi. What is that?
Đó là cái gì? Yeah, it works for you. Yeah, for you is the mantra. Cái ông này là đồng cái thần chú. Yes, he recites the mantra. He'll go to the other shore. Yeah. Cái cô này, you know, tất cả những khó khăn như cuộc đời mình vượt qua hết, là từ từ nó cũng giải quyết. She's like Chin Chang. She says, what I do my entire life is I will confront my obstructions, my problems, and I will solve them. And what she did her entire life. Có đời có làm như vậy. Yes, okay. And this man here says, find a good advisor and follow instruction. Người tìm cái thiệt chứ theo lời cái. Okay. And the other person says 3 days, 49 days. Người nói là mình thỉnh trước 49 ngày đi. Bởi vậy, that's what we don't allow young people to have it. Bởi những người trẻ không cho. Okay. But for của Ngân thì cần phải làm gì? What is Go Yin's case? What? Là sao? So each person is different. Mỗi người cái bệnh nó khác. Cái cô Quảng Ngân này là phải nghe lời thiền tri thức. Her problem is that she doesn't listen to her good no advisor. Her sư phụ nói không nghe. Chạy lang thang. Ông thầy sai là làm thôi. Okay. The problem people don't realize, quý vị biết không? That's the problem that most his disciples have problem. Have những cái đại đa số những đệ tử Ngài Tiến Hóa mà vấn đề sai lầm của họ biết là gì không? Ngài dạy mà không chịu làm. He gave them instructions and they refused to do it. Đã sai mà không làm. Okay? Okay. My master is very special. Ngài Tiến Hóa đặc biệt cái sự. He met me. Ngài gặp thầy một cái. Okay? And people say, everyone is speaking. Nhiều ai nói thì ông nghe. He looked at me. Thầy, ông Ngài Tiến Hóa, người xung quanh nói thì khen ngợi tán thán rồi nói sâu xa. Ngài Hóa nhìn này. He says, very good, very good. No, được. Nói một câu thôi. Thầy vắt giò lên cổ chạy cả đời, chạy theo không kịp. He gave me an instruction. That one sentence right there. So far, I still can't do it. Excuse me? Next question. Nói một câu thôi mà vắt giò lên cổ chạy theo không kịp, làm không nổi. And that's what brought me here. Vì vậy mà ngày hôm nay thầy có tới đây là tại vì thầy theo cái câu đó tôi làm thôi. I just follow the instruction, even though I cannot do it yet. But that's what brought me here. And one day I tell you what that is, when I'm ready to go. Ngày đó sẽ nói cho quý vị biết đó là cái gì. Okay? Khi mà thầy sắp đi, thầy nói cho quý vị biết. Alright? And if should I be run over by a truck, by a bus, it's in a white envelope addressed to Oh dear great assembly. You read this means I've been met with an untimely death. Mà quý vị đừng có sợ. Nói là lỡ mà thầy bị xe bus, xe cán thì sao? Chán chết thì sao? Thầy nói đừng có sợ. Thầy để sẵn một cái bao bì thơ rồi. Nó mở ra nói nếu quý vị đọc cái bì thơ này có nghĩa là thầy đã bị chết bất đắc kỳ tử. Yes, sir. Can't hear you.
Okay, one more time. When do I plan to explain the flower and the one the sutra? Chừng nào thầy mới giảng kinh Hoa Nghiêm? Okay. When I'm ready, chừng nào thầy chuẩn bị xong thầy mới giảng. Okay. Right now we done with the Heart Sutra. Bây giờ cái tâm kinh giảng xong rồi. Because yes sir. You're ready by next week. Chừng nào giảng xong. After this, I plan to go into Sixth Patriarch Sutra. Sau này thầy giảng cái lục tổ. Okay, because my intent is to clarify, help people understand more about the chant, part of the chant, American chant. Thầy giảng thêm về cái thiền tông, về cái thuyết của thiền tông của xứ Mỹ này. Okay, his disciples really haven't explained anything yet. Ngài Tiến Hóa, đệ tử Ngài Tiến Hóa không giảng nhiều về cái kinh này. There's a guy who up there, a professor who spends like several years explaining the Sixth Patriarch Sutra. Một đệ tử Ngài Tiến Hóa, một giáo sư đại học, giảng cái kinh lục tổ đã mấy năm trời rồi, giảng chưa xong. He's still nowhere near finishing it yet. And I've been waiting for him. I no longer want to wait. Thầy đợi để ông giảng xong, thầy giảng cho khỏi cạnh tranh. But so I want to explain the Sixth Patriarch Sutra. That's next. Thầy sẽ soạn cái kinh lục tổ để giảng cái vị nghe. After that, there's more sutras. Sau đó sẽ giảng nhiều kinh nữa. Okay. The Flower Dormant Sutras. I probably won't have time to explain the whole thing to you. Chắc là thầy không đủ thời giờ giảng cái kinh Hoa Nghiêm như cái vị đâu. It's too big, nhiều quá này. Okay, but I will explain some teachings that are very important. Để thầy giảng những cái phần về cái nó rất quan trọng về cái kinh Hoa Nghiêm đó. Okay, so that we can add to the Mahayana để bổ túc thêm cái pháp đại thừa. All right, so I don't know yet. At the rate we're going, cái vận tốc chúng ta đi. The Heart Sutra took us like close to 3 years. Cái tâm kinh này gần 3 năm giảng mới xong. Okay. Huh? You're never going to finish the platform sutra. Yeah, I won't be able to. I don't have enough time. Platform sutra. The platforms, the Sixth Patriarch Sutra, we probably will finish it. Lục tổ sẽ giảng xong. Okay. And after that, I haven't made up my mind yet. Sau thì chưa quyết định rồi. All right. So it depends on what I need to do, what you need next. Tùy cái nhu cầu của quý vị. If it turns out you need to have the Flower and Dormant Sutra, I will explain it next. Chẳng hạn như trong cái đại chúng quý vị mà cần tới cái lúc mà quý vị phải cần nghe kinh Hoa Nghiêm, thầy giảng kinh Hoa Nghiêm. All right. But not yet. Hiện bây giờ quý vị chưa đủ căn cơ để quý vị nghe kinh Hoa Nghiêm. You're not ready yet. If let's say, so I'd say the Flower Dormant Sutra will be at least 10 years down the road before you're going to be ready. Tại kinh Hoa Nghiêm tôi nghĩ chắc khoảng chừng 10 năm nữa quý vị mới đủ sức. If you're good, another 10 years. Cái vị mà giỏi đó, tu giỏi, if you really cultivate seriously, cái vị tu mà rất là tinh tấn đó, will take you another 10 years. Okay? Because it will be quite high. Cái kinh Hoa Nghiêm này, cái trình độ nó cao lắm. Okay? It will be, I mean, you cannot tell the difference. From very simple terms, but the purpose is to educate the people at high levels as well. Mặc dù kinh mình giảng rất là giản dị, nhưng đều cái nội dung đó nó có dùng ý nó là nó giúp những cái người trình độ cao họ tu. That's why I explain sutras, to help you cultivate. All right.
Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? So next week is the question is will I be ready by next week? No. Tuần sau vẫn chuẩn bị xong chưa? Không kịp đâu. Because right now I'm painting the house. Đang sơn cửa sơn nhà. I work I put a lot of hours into painting. Đang bỏ nhiều thời giờ để mà sơn nhà sơn cửa. That's my time. What my time is spent on. Bỏ thời giờ làm những cái chuyện đó. Okay. So next weekend, tuần sau, will be for this lecture time here. We'll have the Great Compassion Repentance. Tuần sau mình cái thời giảng kinh này, quý vị sẽ muốn thì có thể có cái đại bi sám. Alright, it'll be good for you. And the following weekend, so 2 weeks from today, we start the 6-page Sutra. Tại vì there's things I need to get ready as far as painting goes, so that they can handle it before I can let go and prepare my work. Thầy phải chỉ học trò thầy mấy cái sơn thì cho nó tới nơi tới chỗ, thầy mới bắt đầu bỏ thì giờ giảng kinh, soạn kinh được. Alright, because they don't know how to do much work yet. Họ chưa biết xài. Alright, so that's why if I turn away, they're going to be stuck for a long time. Thì mình bỏ họ không được, nó phải giúp họ trước cái nào. You see, I help them get what they want first. Yes? Any other question? Anh thắc mắc gì khác không? Okay. Well, anyway, since there's nothing else, we can stop here. And I want to thank you for your continuous attendance the last few years. Thầy trước kết thúc, thầy muốn cảm ơn cái vị đã tới tham dự những cái bài bữa giảng kinh như vậy. It's a lot more important you think. Nó quan trọng hơn cái vị tưởng. I'm told, for example, we explain the Vasha Sutra. Thầy nghe có người nói thầy biết là cái thầy giảng cái kinh Kim Cang rồi. And in the Vietnamese version, cái phần Việt Nam thôi đó, it's 1,000 pages, đang soạn 1.000 trang. And it lacks a lot of the things are left out. Có nhiều cái phần mà nó chưa, hoặc là bị thiếu sót nhiều lắm. And I feel that by the time they're done with it, from another year or so, if they listen to the lectures, will be around 1,400 pages to 1,500 pages. That's what's missing. Có nhiều lắm, có nhiều cái họ thiếu lắm. Okay. So in English, we're spending a lot of money having it transcribed, and it's more complete. But now someone has to volunteer to put it together. I just don't have time anymore. Bây giờ thầy không có thời giờ nữa, bận quá. Okay, so it tells you how difficult, assiduous of a task this is. Cái việc soạn kinh nó tốn thời giờ sao? Lao công không biết, không đủ thời giờ. Okay, thì tưởng tượng như coi 1.000 trang là ngồi soạn là tối tăm mặt mày luôn. 1,000 pages. That's unthinkable. That's the biggest explanation of Vasha Sutra. It's still not complete there. Nó vẫn chưa đủ như thế. Yes. I'm sorry? Yeah, it's being transcribed. Okay. I'm sorry. That's why you need time to go through it. Yeah. Yeah, from a transcription. Yeah. All right. It will take a while. Take a long time. But even I'm told that the person that we're paying to transcribe the English version, she claimed that she likes it. And she started asking questions about the Dharma now. Cái người mà thông dịch đó,
Cái người phải trả tiền, ta biên xuống tiếng Anh, ta chép sao chép là tiếng Anh đó, theo cái băng mình nào sao chép xuống đó. Thì tốn thì giờ dễ sợ, tốn tiền lắm. Thì họ mới nói bắt đầu họ nghe mà họ thích họ bắt đầu hỏi những cái câu về pháp. Okay, so it is will be the first time I feel that people who read our Vasha Sutra will be able to understand a little bit about Vasha Sutra instead of looking at something that is so abstract that most explanations. Lần đầu tiên cái vị mà cái chú thích kinh Kim Cang này, cái vị đọc, cái vị sẽ có hiểu được cái pháp. Tại vì đại đa số những cái chú thích của kinh Kim Cang nó rất là trừu tượng, không ai hiểu cái gì hết. I couldn't understand anything, to tell you the truth. Even my master's explanation of Vasha Sutra, I couldn't understand anything. Ngài Thiên Hóa Ngài giảng kinh Kim Cang thầy không hiểu gì hết, đọc không hiểu gì hết. I honestly tell you, I was scared, thầy sợ lắm. Đọc kinh Kim Cang chú thích mà không hiểu luôn nữa. I read his explanation of Vasha Sutra and said, what are you talking about? And other people, his disciples, said, wow, I love his explanation of Vasha Sutra. It's so beautiful. I don't get a single thing. Người khác, đệ tử người khác, Ngài Tiến Hóa khen nức nở, rồi Ngài Tiến Hóa giảng chú thích kinh Kim Cang hay quá. Thầy đọc thầy không hiểu gì hết đó. I couldn't understand a thing. So that's why I explain it in a way that people will read it or get something out of it. Okay? From low to high level. I haven't seen it. And what do it in explanation of Yeah, his sutra is about this thick. Ours is about this thick. I'd like to see it, yes. Yeah, look it up. We should have a version of Vasha Sutra by Master Hsuan Hua. Do you have it here? Yeah, I'm sure we have it. Give him a copy. Okay. Okay. So is that okay? So next week, either you go shopping or come here and do the Great Compassion events. And tuần sau, quý vị tới đây để mà hoặc là làm đại bi sám, hoặc là đi shopping. And then the following week, we will begin the 6-page chart sutra. Sau 2 tuần sau, chúng ta sẽ bắt đầu kinh lục tổ. All right? Is that a deal? All right. Very good. Thank you.